Hello, chào mọi người đã đến với kênh YouTube Bugen. Dành cho những ai chưa biết thì kênh này xuất phát từ TikTok, nhưng do được mọi người yêu cầu làm YouTube nên bọn mình quyết định làm thêm kênh YouTube. Và đây là video vlog đầu tiên. Hôm nay mình cùng Gen-chan dẫn mọi người đến một nơi rất đặc biệt, Kichijoji. Đây là nơi được bình chọn là khu đáng sống nhất Tokyo trong 7 năm liên tiếp. Lý do tại sao thì mình cùng tìm hiểu nhé. Từ nhà bọn mình đến đây đi tàu mất tầm 25 phút. Theo mình tìm hiểu thì Kichijoji ngày xưa là khu phố chợ của ngôi chùa cùng tên. Năm 1657, trận đại hỏa hoạn thiêu rụi khu dân cư xung quanh chùa Kichijoji. Những người sống sót được cấp đất ở vùng đồng hoang xa trung tâm, chính là khu vực Kichijoji ngày nay. Họ đặt tên vùng đất mới theo tên chùa cũ. Điểm thú vị là ngôi chùa Kichijoji thực ra nằm ở Komagome, quận Bunkyo, không phải ở Kichijoji. Khu mình đang đi là Sun Road, phố mua sắm có mái che hoàn toàn, dài khoảng 300 mét. Tên Sun Road có nghĩa là con đường mặt trời. Sun Road có nguồn gốc từ thời Minh Trị, ban đầu là con đường trước ga do người dân địa phương tự lập ra để thu hút tàu hỏa về khu vực. Năm 1971, mái che Eket được hoàn thành và con đường chính thức đổi tên thành Sun Road. Ban ngày đón ánh sáng tự nhiên nhẹ nhàng, ban đêm chiếu đèn LED tạo không gian rộng rãi. Vào cuối tuần có đến 70.000 người qua lại, ngày thường cũng 40.000 người. Bọn mình dự tính ăn trưa ở quán ramen nổi tiếng tên là Ichiran. Nhưng không may là hôm nay quán đang sửa chữa nên không hoạt động. Vậy là kế hoạch buộc phải thay đổi. Bọn mình rẽ sang đường khác xem có quán gì lạ lạ không. Mình thấy các quán ăn ở đây đa số là chuỗi hệ thống, mà những quán này thì ga tụi mình ở cũng có, nên phải chọn một quán nào đó mà ga tụi mình không có. Mình thấy có quán phở thìn nằm trong một con hẻm nhỏ ở đây. Tuy nhiên tuần trước tụi mình vừa ghé ăn quán Việt Nam ở ga Shimokita rồi, nên tuần này sẽ ăn món khác. Đi thêm một chút thì thấy có quán Hamasushi. Chuỗi sushi băng chuyền này bọn mình đã ăn vài lần rồi, nhưng sẽ vào ăn review cho mọi người xem. Quán nằm ở tầng hầm, trong một khu phức hợp có khá nhiều quán ăn khác nhau. Mình vào lấy số và chờ đến lượt thôi. Sau khi quét mã thì biết là có tới hơn 40 nhóm đang chờ. Dự đoán phải chờ tầm 2 tiếng. Do là cuối tuần lại vào đúng giờ ăn trưa nên chờ 1-2 tiếng là rất bình thường. Lấy số sẵn rồi nên bọn mình sẽ di chuyển sang nơi khác và quay lại đây sau. Điểm đến tiếp theo của tụi mình là công viên Inokashira, cách chỗ mình đang đứng tầm 5 phút đi bộ thôi. Mình đang đi ngang quán Sato khá nổi tiếng, chuyên bán thịt bò đen nội địa hạng cao. Món nổi tiếng nhất là menchikatsu tròn, mỗi ngày có hàng dài xếp hàng chờ mua. Chắc giờ này hết hàng rồi nên không thấy ai xếp hàng nữa. Theo khảo sát năm 2025 với hơn 20.000 người, Kichijoji đứng số 1 lần thứ 7 liên tiếp trong danh sách những khu đáng sống nhất. Lý do là vì Kichijoji được đánh giá cao nhờ sự kết hợp hoàn hảo giữa tiện lợi đô thị và thiên nhiên phong phú. Ga Kichijoji có 3 tiếng tàu, đi ga Shinjuku và Shibuya chỉ mất 15 phút. Đi ga Tokyo mất 30 phút, tất cả đều không cần chuyển tàu. Thương mại sầm uất và khu dân cư yên tĩnh nằm cạnh nhau, tạo sự cân bằng lý tưởng giữa cuộc sống và mua sắm. Không chỉ có phố xá đẹp và cà phê, Kichijoji nổi bật nhờ môi trường thiên nhiên phong phú, tiện ích sinh hoạt cao, môi trường giáo dục và hỗ trợ nuôi dạy con cái đầy đủ. Do mình bận quay phim nên Gen-chan sẽ ra và dẫn đường đến công viên. Ga Kichijoji này thì mình có đến 2 lần rồi, nhưng lần nào cũng đi vào buổi tối nên là chưa có dịp đi công viên ở đây. Quay vlog
cũng là một dịp tốt để mình khám phá kỹ hơn những nơi đã từng đến và trải nghiệm những địa điểm mới. Quán ăn ở đây nhiều kinh khủng. Ngoài những quán ngoài mặt tiền thì còn có vô số quán nằm trong các tòa nhà thương mại. Mỗi ngày ăn một quán thì không biết bao giờ mới xoay vòng hết. Còn về shopping thì khỏi nói rồi. Trung tâm điện máy hay những nhãn hiệu thời trang quen thuộc đều có đủ cả. Mình cảm giác nó giống như ga Jofu nhưng quy mô lớn hơn một chút, mặc dù mỗi địa điểm đều có nét đặc sắc riêng. Đi bộ một lúc thì đã tới công viên Inokashira. Đập vào mắt mình là một màu xanh ngát. Phải nói là mình cực mê màu xanh. Nó khiến mình cảm thấy relax vô cùng. Theo mình tìm hiểu thì năm 1917, toàn bộ khu đất được hiến tặng cho thành phố Tokyo và mở cửa thành công viên. Đây là công viên ngoại ô đầu tiên của Nhật Bản, đồng thời là công viên đầu tiên được xây dựng trên đất do hoàng gia hiến tặng. Trong công viên có hồ nước, quảng trường, cây xanh rậm rạp, có thể đi dạo, chạy bộ, chèo thuyền, đạp vịt. Mỗi mùa một vẻ, hoa anh đào mùa xuân, xanh mát mùa hè, lá đỏ mùa thu. Mình đang đi vào mùa hè nên là một màu xanh rười rượi luôn. Nếu mà đi vào mùa xuân hay mùa thu thì thôi rồi, chắc là đẹp không thể tả đâu. Ai ở Nhật hoặc có dịp đến Nhật vào mùa xuân hoặc thu thì nhất định phải ghé công viên này nha. Cái bãi thuyền này thì có từ năm 1929 rồi. Có từ trước cả chiến tranh luôn, tồn tại gần 100 năm rồi đó. Mọi người có thấy nước trong hồ cũng có màu xanh lá không? Giống như đổ sơn vào nước vậy. Nguyên nhân là do hiện tượng phú dưỡng hóa. Nước chứa quá nhiều chất dinh dưỡng như nitơ và phosphor khiến vi khuẩn lam bùng phát và sinh ồ ạt trên mặt nước. Nguồn chất dinh dưỡng dư thừa này đến từ hoạt động của con người, phân bón, thuốc trừ sâu và xà phòng tổng hợp chứa nitơ và phosphor chảy vào hồ. Nhưng đây không phải hồ bị ô nhiễm nặng, chỉ là hiện tượng tự nhiên khi chất dinh dưỡng tích tụ, mọi người yên tâm nhé. Điểm đến tiếp theo của tụi mình là sở thú Inokashira. Vé vào cổng là 400 Yen một người. Sở thú này mở cửa từ năm 1942, tức là hơn 80 năm rồi. Gồm 2 khu động vật và thủy sinh vật. Khu thủy sinh vật thì có chim chóc và các sinh vật sống ở môi trường nước như cá, lưỡng cư, côn trùng nước. Ở đây thì có nhiều loại chim, cò, vịt, đà điểu các kiểu. Mình thì không hứng thú lắm với chim chóc nên mình cũng chả biết loại nào với loại nào. Khi đi sở thú thì gần như mình sẽ bỏ qua các khu xem chim. Không biết các bạn nào giống mình không ha? Qua khỏi khu chim chóc sẽ là khu của các loài sinh vật sống dưới nước. Vừa vào là thấy một đàn cá koi nè. Mà sao con nào con nấy đen thui vậy? Bà rắn có chút ép, ngoi cái mặt lên nhìn cưng ghê. Tuy mình sợ rắn nhưng thỉnh thoảng lại thấy tụi nó dễ thương, kỳ lạ ghê. Đây là con bọ lặn nè. Ở Nhật loài này khá được yêu thích vì gắn liền với ký ức tuổi thơ của người Nhật. Nhưng ngày nay do đô thị hóa nên số lượng giảm rất nhiều. Một số loài thuộc diện bảo tồn rồi. Cái hồ thủy sinh này nhìn mê hết sức. Nhà mình mà có chắc ngắm cả ngày quá. Ở trong có 2 bà ếch nhìn chill hết sức. Còn 2 bà này thì nhìn hơi ghê nha. Cá này là cá gì thì mình không biết. Bạn nào biết thì comment cho mình biết chứ nha. Còn cá này là cá Medaka, loài cá từng có khắp nơi ở Nhật, giờ lại phải vào sở thú mới thấy được. Nghe mà thấy đau lòng dễ sợ. Đô thị hóa khiến cho cuộc sống con người tiện lợi hơn, nhưng lại phải đánh đổi bằng sinh mạng của những loài vật nhỏ bé này.
Sau một hồi nhìn kỹ thì mình mới thấy con rùa ở đây. Cái mai nó cũng mọc rêu, nhìn không khác gì mấy tảng đá kế bên. Cái hồ thủy sinh lớn này đang mô tả lại một cái hồ ở thời xưa. Có rất nhiều loài cá nhỏ sinh sống ở đó. Và tất nhiên là những cái hồ như vậy thì thời nay gần như không còn tồn tại ngoài tự nhiên nữa rồi. Mà mình nghĩ thì không chỉ ở Nhật đâu. Ở những nước phát triển và đang phát triển như Việt Nam thì chắc cũng vậy thôi. Cùng với việc đô thị hóa, có rất nhiều thứ từng là tuổi thơ của nhiều người hiện nay đang biến mất một cách âm thầm, lặng lẽ. Trước khu nhà thủy sinh có một cái ao rất đẹp, nước rất trong. Phía trên có một cây lá đỏ, nhìn rất là nịnh mắt. Tiếp theo, bọn mình sẽ di chuyển đến khu động vật trên cạn. Sở thú này chủ yếu là những động vật nhỏ thôi, như chuột lang, sóc, mèo rừng. Đường di chuyển sang khu bên kia cũng hơi xa một tí. Đi bộ tầm 5 phút. Được cái là đường đi toàn cây xanh nên cảm thấy dễ chịu vô cùng. Băng qua cầu vượt là tới. Vẫn dùng cái vé lúc nãy đã mua. Ở đây được cái là vé đã mua rồi thì trong ngày hôm đó có thể ra vào thoải mái, miễn vào trước 4 giờ chiều là được. Vừa vào cổng đã có ngay một khu ghế để ngồi nghỉ chân. Quả đúng là tâm lý ghê. Nhưng mà thời gian có giới hạn nên bọn mình sẽ đi tiếp vì còn phải quay lại ga để ăn trưa nữa. Mục đích chính của hôm nay là vào chơi với chuột lang. Có thể sờ, vuốt ve, cho ăn các kiểu. Nhưng xui một cái, hôm nay lại đóng cửa mất rồi. Đúng là đi chơi mà không lựa ngày. Quán cần ăn thì đóng cửa sửa chữa. Chỗ muốn chơi thì cũng đóng cửa nghỉ. Ngày trước mình có nuôi hamster nên nhìn chuột lang này giống như bọn hamster size bự, nhìn thích ghê. Nhưng lại không có điều kiện nuôi vì bọn này cần có một cái chuồng lớn. Và mình cũng không có thời gian dọn vệ sinh cho bọn nó mỗi ngày. Tiếp theo là có mấy con dê nè. Bọn dê này không biết nhảy hay sao mà mấy cái hàng rào nhìn thấp dữ vậy. Ở đây có 2 con chim cánh cụt. Không biết nóng quá hay sao mà chui vào ổ rồi. Tiếp theo là capybara. Con này thì ai cũng biết rồi, là loài động vật hiền lành và thân thiện nhất thế giới. Được mệnh danh là đại sứ thân thiện của thiên nhiên. Có thể chung sống hòa thuận với hầu hết mọi loài động vật. Nhìn nó ăn ngon ghê. Kích thước cũng khá lớn. Còn con này là meerkat, đứng thẳng bằng 2 chân, nhìn cute dễ sợ. Bảo sao người Nhật rất thích con này. Đây là chuột Patagonia. Nghe nói là tụi này chung thủy một vợ một chồng suốt đời. Một chuyện khá hiếm trong thế giới động vật. Còn đây là cáo tai to. Ở Nhật khá nhiều người nuôi con này làm thú cưng. Trong manga hay anime cũng hay xuất hiện con này lắm.
死んでる Còn con này là con gì thì chịu không biết. 生きてるカワウソ Chỗ này là khu của rái cá, どこ nhưng mà không thấy đâu. かわいいです。かわいい。尻尾は長い Ồ, con này là mèo rừng Tsushima. Loài này đang cực kỳ nguy cấp, chỉ còn chưa tới 100 con ngoài tự nhiên. Hai con này hóng chuyện ghê không biết. Theo như bản đồ thì ở đây từng có cả voi nữa, nhưng đã mất từ năm 2016 rồi. Và cũng theo bản đồ thì ở đây còn có cả chuột nữa. What the? ネズミ Đúng là độc lạ Nhật Bản. Chuột mà cũng cho tham quan trong sở thú nữa. Tiếp theo sẽ là khu của khỉ.滑り台もある Còn bên đây là khu vườn của sóc. Tuy nhiên muốn vào xem thì phải chờ nhân viên mở cửa. Bên trong còn có thêm một lớp cửa bảo vệ nữa, đề phòng bọn sóc chạy ra ngoài. Trong khu vườn này chill thật sự. Cây xanh mát rượi, sóc thì chạy nhảy, leo trèo trên những tán cây. Tuy không được sợ nhưng được tham quan theo kiểu này khá là thú vị. Bà sóc này đã ăn hạt nè. Quá trời đồ ăn, tha hồ ăn luôn. Bọn sóc ở đây chắc quen hơi người rồi hay sao mà không thấy sợ người tí nào hết. Bên đây còn có một số loại sóc khác nhưng lại nhốt riêng, mình cũng không hiểu lý do. Có ai biết đây là mấy cái cây gì không? Nhìn mê hết sức. かわいい Đây là chim cút nè. Trứng cút mọi người ăn là do nó đẻ nè. Chắc cũng nhiều người ăn trứng cút rồi, nhưng chưa biết hình dạng con chim cút ra sao đúng không? おういる Tuy người Nhật không ăn trứng vịt, nhưng ít ra họ cũng ăn trứng cút, vớt vát được phần nào cơn thèm của con dân xa xứ. Cây này có cái thân to ghê, không biết cây gì nữa. Vậy là tụi mình đã tham quan gần xong sở thú. Do đã tới giờ ăn trưa nên bọn mình phải tranh thủ quay về ga, chứ không thì nán lại xem thêm rồi. Đường về thì tụi mình đi đường khác. Có cái đền ngay bờ hồ, nhìn thích mắt ghê. Cái màu xanh của nước hồ nó đẹp điên lên. Thêm mấy cái cây lá đỏ triệu xuống nữa. Mùa thu mà không tới đây ngắm thì thật là có lỗi.
Thật sự là lần đầu tiên trong đời mình thấy một cái hồ nó xanh đến mức như vậy đâu. Nhìn nó cứ hiền huyền ảo ảo kiểu gì ấy. Nhà mình mà ở gần đây, chắc sáng nào mình cũng đã đang ngồi ghế ngắm cảnh quá. Có cái công viên đẹp xuất sắc như vậy, bảo sao Kichijoji không đứng top 1 mới lạ. Đường về là một khu phố khác. Nhìn cái vai nó hơi khác so với lúc đầu. Nó có một cái gì đó khá là vintage. Mấy cái đồ này nó theo style reset, hay là do không có ai mua nên nó mới móc meo reset vậy ta? Tụi mình lại đi ngang một quán Việt Nam nữa nè, tên là bánh mì bà Ba. Mình thấy bày trí khá giống style ở Việt Nam. Mình đã đặt ăn ở quán sushi rồi, nên hẹn hôm khác có dịp sẽ ghé nhé. Băng qua tầng 1 của một trung tâm thương mại. Chắc đây là lần đầu mọi người thấy người bán cá mặc áo sơ mi thắt cà vạt đúng không nè? Mình để ý là ở Nhật, cứ đường trống ít xe là mọi người sẽ băng qua đường mà không cần phải băng qua ở những nơi có vạch. Mình cũng không chắc là chuyện này có phạm luật hay không. Tiệm này thì có bán mấy đồ sứ. Còn đây là tiệm nhẫn. Đông quá trời đông, toàn người trẻ thôi. Tiệm này chuyên túi xách. Bọn mình đã về tới Hamasushi rồi. Cũng như những chỗ sushi băng chuyền khác, mình sẽ gọi món bằng tablet của quán và họ sẽ chuyển sushi ra tận bàn cho mình. Ở trên bàn thì có sẵn wasabi, nước tương, gừng ngâm. Có 5 loại nước tương khác nhau trên bàn. Đặc trưng riêng của Hamasushi, mỗi loại phù hợp với từng loại cá. Phía trên thường có để cốc uống trà và khăn giấy ướt nữa. Hamasushi cùng tập đoàn với chuỗi cơm bò Sukiya thành lập năm 2002. Giá cơ bản một đĩa 110 yên. Chỉ riêng đĩa 110 yên đã có thường xuyên hơn 80 loại. Điểm chung của hầu hết các quán sushi băng chuyền là sẽ có bột trà xanh cho khách tự pha uống. Bạn có thắc mắc tại sao ở Nhật trà xanh tại tiệm sushi là hoàn toàn miễn phí và không giới hạn không? Đây là quy tắc bất thành văn từ xưa đến nay. Lý do ban đầu xuất phát từ văn hóa tiếp đãi khách. Trà là thứ cơ bản nhất để chào đón khách. Trà xanh đóng vai trò reset vị giác giữa các miếng sushi, tương tự như gừng ngâm. Cái chin trong trà xanh có tác dụng khử mùi tanh của cá rất hiệu quả. Uống một ngụm trà sau miếng cá béo như cá ngừ, vị giác sẽ sạch lại hoàn toàn trước khi ăn loại cá tiếp theo. Nước nóng giúp duy trì nhiệt độ miệng ổn định. Sushi ngon nhất khi ăn ở nhiệt độ phòng, không quá lạnh. Có nhiều cách ăn sushi khác nhau. Mình sẽ giới thiệu cách ăn rất phổ biến. Đầu tiên, mình nặn một chút wasabi lên miếng cá. Sau đó nhỏ một vài giọt nước tương vào và thưởng thức. Sushi vào thời Edo, tức là khoảng năm 1603 đến 1868, cách đây khoảng 200 đến 400 năm, ban đầu là món ăn đường phố cực kỳ bình dân, kiểu như xe đẩy bán dạo ở Việt Nam vậy. Người bán nặn cơm trộn giấm, đặt cá tươi lên trên, bán ngay tại chỗ ở vỉa hè Edo. Sau Thế chiến II, chính phủ Nhật cấm bán thực phẩm đường phố vì vệ sinh. Các hàng sushi buộc phải chuyển vào nhà hàng trong nhà. Chi phí tăng lên, giá bán tăng theo. Dần dần sushi mang hình ảnh sang trọng và đắt tiền. Mãi đến những năm 1980,
Khi chuỗi sushi băng chuyền ra đời thì sushi mới trở lại với đại chúng, đúng với tinh thần bình dân ban đầu của nó. Ngoài sushi thì các quán này còn rất nhiều menu khác như là các món chiên tempura, mì, udon, bánh ngọt, takoyaki, cà phê, đồ tráng miệng các kiểu. Ai không thích đồ sống, không thích sushi thì vẫn còn vô số lựa chọn khác. Ngoài Hama Sushi ra, còn những chuỗi sushi băng chuyền nổi tiếng khác. Khi nào có dịp mình sẽ review sau. Sau khi ăn xong thì tụi mình ra công viên cho Genja ngồi học. Phải nói là muỗi và côn trùng chết quá trời luôn. Ai có xem video Study With Me gần đây nhất thì nếu để ý sẽ thấy mình cắt cảnh rất nhiều vì phải cắt bỏ những đoạn bị muỗi chích. Học xong thì bọn mình quay về ga dạo thêm một tí rồi đi về, chuẩn bị cho buổi tối. Đây là vlog đầu tiên của tụi mình trên YouTube. Phía sau vẫn còn phần dạy Genja nấu ăn nữa. Nhưng do video đã quá dài nên phần nấu ăn mình sẽ cắt riêng ra đăng vào hôm sau. Vậy là mỗi tuần sẽ có ít nhất 2 video trên YouTube. Đó là vlog đi chơi và nấu ăn. Rất mong được sự ủng hộ của mọi người. Mọi người nhớ subscribe kênh và bấm vào chuông để nhận thông báo ngay khi có video mới nhé. Đừng quên bấm like và để lại comment bên dưới. Bye bye.